Thật sự tôi không hiểu nổi, làm sao có người ngồi xem Russell thắng như thế mà vẫn nói anh bị thổi phồng quá, anh chẳng giỏi đâu, anh chỉ nhờ xe mạnh thôi, xin lỗi chứ. Russell không phải có thể là top 3, mà chắc chắn là top 3 tay đua hàng đầu trên đường đua hiện nay. Chỉ cần cho anh ta một chiếc Mercedes hay là bất kỳ chiếc xe nào đủ sức cạnh tranh, anh ta sẽ khai thác tối đa khả năng của nó. Giữa lúc cả thế giới F1 đang dõi theo cuộc chiến giữa Verstappen và đội đu đủ, thì một cái tên khác âm thầm bước ra ánh sáng, đó chính là Russell. Tay đua từng bị coi là phiên bản lỗi của Hamilton, cậu học trò quá ngoan để trở thành nhà vô địch, đang dần khiến cả thế giới phải nhìn lại. Tại Canada, anh giành pole lần thứ 2 liên tiếp, nhưng khác với năm ngoái, lần này Russell không để tuột mất chiến thắng. Anh dẫn đầu từ đầu tới cuối, kiểm soát nhịp độ hoàn hảo và cán đích đầu tiên. Đó là chiến thắng đầu tiên của anh trong mùa giải và cũng là chiến thắng mở màn cho một chương mới của Mercedes. Thế nhưng, đỉnh điểm thực sự của hành trình này lại nằm ở Singapore, nơi Russell bước lên bục cao nhất sau một chặng đua được coi là hoàn hảo tới từng vòng đua. Ở vòng luyện tập, anh gặp tai nạn nhỏ, xe va nhẹ vào tường, nhiều người nghĩ Russell sẽ xuống tinh thần. Nhưng đến Q3, anh như biến thành người khác, một người lạnh lùng, tập trung, và rồi bất ngờ giật pole từ tay Verstappen trong những giây cuối. Ngày Chủ nhật, giữa sức nóng nghẹt thở của đường phố Marina Bay, Russell vẫn giữ vị trí dẫn đầu suốt cả chặng, không một sai lầm, không một giây chần chừ. Một chiến thắng hoàn hảo, không nhờ may mắn, không nhờ chiến thuật, mà chỉ bằng bản lĩnh và tốc độ. Sau đường đua hôm ấy, người ta bắt đầu phải thừa nhận rằng Russell không còn là cậu học trò của Hamilton nữa. Anh đã thật sự trưởng thành và có thể trở thành người dẫn đầu trong thế hệ tiếp theo của F1. Nhưng để đến được khoảnh khắc ấy, Russell đã đi qua một hành trình khó khăn mà ít ai biết. Anh sinh ra tại Kings Lynn, một thị trấn nhỏ ở Anh. Russell lớn lên trong một gia đình không mấy khá giả. Cha anh là thợ cơ khí, mẹ làm việc văn phòng. Cả hai đã phải làm việc cật lực để con trai có thể được đua cát. Anh không có công ty tài trợ, không có mối quan hệ trong giới đua xe. Anh phải tự tạo cơ hội cho chính mình. Cậu bé ấy, khi mới 15 tuổi, đã tự viết email, tự thiết kế PowerPoint gửi đến hàng loạt đội đua và cả Toto Wolff, là sếp lớn của Mercedes, với một lời đề nghị giản dị: hãy cho tôi cơ hội. Tôi sẽ không làm ông thất vọng. Toto ấn tượng với điều đó. Và Russell được nhận vào học viện Mercedes. Nhưng đây mới chỉ là khởi đầu. Anh được gửi đến Williams, một đội yếu nhất để học cách sống sót trong nghịch cảnh. 3 năm trời, Russell đua trong một chiếc xe gần như không có khả năng ghi điểm. Nhưng anh không bỏ cuộc, không than phiền, không một lần đổ lỗi cho đội. Anh chỉ miệt mài học hỏi, phân tích và tìm cách ép chiếc xe vượt giới hạn. Cứ mỗi buổi tối, khi cả đội đã nghỉ, anh vẫn còn ở lại garage để xem lại dữ liệu và hỏi kỹ sư từng chi tiết nhỏ. Kết quả là dù xe chậm nhất, nhưng Russell vẫn nhiều lần lọt Q2, thậm chí là Q3. Cuối năm 2020, cơ hội đổi đời cuối cùng cũng đến với Russell. Một cơ hội mà bất kỳ tay đua trẻ nào cũng mơ ước. Khi Hamilton mắc Covid và buộc phải vắng mặt tại chặng đua Sakir Grand Prix, cái tên được gọi lên thay thế không ai khác chính là Russell. Lần đầu tiên trong sự nghiệp, anh được ngồi sau tay lái chiếc Mercedes, cỗ máy mạnh nhất F1 thời điểm đó. Và chỉ sau vài vòng đua đầu tiên, anh khiến cả thế giới phải sững sờ. Ngay khi đèn xanh tắt, Russell có một pha xuất phát hoàn hảo. Anh dẫn đầu gần như toàn bộ chặng đua, thể hiện tốc độ, sự kiểm soát và bản lĩnh điềm tĩnh chẳng khác nào một nhà vô địch thế giới thực thụ. Mọi ánh mắt đều hướng về chàng trai trẻ nước Anh, người đang đứng trước ngưỡng cửa của lịch sử. Thế nhưng, F1 vốn là một sân khấu tàn nhẫn. Khi chiến thắng tưởng chừng đã nằm trong tầm tay, định mệnh bỗng trêu người. Một sai sót ngớ ngẩn trong pit stop khiến đội kỹ thuật lắp nhầm lốp giữa hai xe. Russell buộc phải dừng lại lần nữa, đánh mất toàn bộ lợi thế. Và như thể thế giới vẫn chưa thử thách anh đủ, chỉ vài vòng sau đó, lốp xe của anh bất ngờ bị xì. Mọi hy vọng vụt tắt. Từ người dẫn đầu, anh trượt xuống tận vị trí thứ 9. Dù vẫn kịp ghi điểm trong chặng đua đầu tiên cho Mercedes. Khoảnh khắc ấy, cả thế giới vừa thương, vừa khâm phục. Ai nấy đều tin rằng họ vừa chứng kiến sự ra đời của một ngôi sao tương lai. Cái tên Russell bắt đầu được nhắc đến như là người kế thừa Hamilton. Nhưng giữa những lời khen, những dòng cảm xúc, anh lại chọn im lặng. Bởi Russell hiểu rõ hơn ai hết rằng F1 không bao giờ là câu chuyện của cảm xúc, mà chỉ là câu chuyện của kết quả. Và nếu muốn quay lại khoang lái Mercedes, anh phải làm nhiều hơn là gây ấn tượng. Anh phải chiến thắng thật sự. Bước sang năm 2022, Russell chính thức trở thành tay đua của Mercedes. Đó là giấc mơ thành hiện thực sau nhiều năm kiên trì và nỗ lực không ngừng. Và điều không ai ngờ tới là ngay trong mùa giải đầu tiên, Russell đã làm được điều mà ít ai dám tưởng tượng, đó là đánh bại Hamilton.
Người đồng đội, đồng thời cũng là huyền thoại vĩ đại nhất của kỷ nguyên F1 hiện đại. Thành tích ấy đáng ra phải là minh chứng cho tài năng và bản lĩnh của một ngôi sao trẻ đang lên. Thế nhưng, trái ngược với sự kỳ vọng, nó lại kéo theo làn sóng chỉ trích dữ dội. Nhiều fan Hamilton cho rằng Russell thiếu tôn trọng đàn anh, nói rằng anh ngạo mạn và được đội ưu ái. Một số tờ báo lại cho rằng kết quả đó chỉ là may mắn bởi Mercedes trong giai đoạn tái thiết đã vô tình điều chỉnh chiến lược có lợi cho tay đua trẻ hơn. Giữa cơn bão dư luận ấy, Russell không phản ứng, không thanh minh, cũng chẳng tìm cách lấy lòng người hâm mộ. Anh hiểu rằng trong thế giới này, lời nói chẳng thể thay đổi điều gì. Và vì thế, anh chọn cách duy nhất mà anh từng biết. Đó là im lặng, tập trung và tiếp tục làm việc. Bởi với Russell, chiến thắng không phải là đích đến, mà là câu trả lời duy nhất. Bước sang mùa giải 2024, Mercedes, biểu tượng một thời của sự thống trị, rơi vào khủng hoảng thật sự. Chiếc WK15 kém cạnh tranh, thiếu tốc độ và dường như không còn linh hồn chiến thắng như những năm huy hoàng trước đó. Đội ngũ kỹ thuật loay hoay trong mớ hỗn độn của dữ liệu và áp lực. Còn Russell, người từng được xem là tương lai của đội, cũng bị cuốn theo vòng xoáy thất vọng ấy. Hết chặng này đến chặng khác, sai lầm nối tiếp sai lầm. Từ pha va chạm với Norris gây tranh cãi, cho đến cú tự gây tai nạn ở Singapore 2023 khi chỉ còn vài vòng là về đích. Mọi thứ dường như sụp đổ trước mắt. Từng chút một cả niềm tin mà anh gây dựng suốt bao năm bắt đầu lung lay. Người hâm mộ chán nản, truyền thông quay lưng, mạng xã hội tràn ngập những lời chỉ trích. Những lời đó như nhát dao cứa vào lòng, nhưng thay vì than phiền hay đổ lỗi, Russell chọn cách đối mặt theo cách riêng của mình. Trong khi nhiều tay đua khác gục ngã giữa áp lực và sự chỉ trích, anh lại âm thầm thay đổi. Anh dành hàng giờ xem lại dữ liệu, phân tích từng khúc cua, từng vòng đua. Anh điều chỉnh phong cách lái để phù hợp hơn với chiếc xe khó kiểm soát, học cách giao tiếp hiệu quả hơn với đội kỹ thuật và quan trọng nhất, anh rèn luyện lại chính mình. Anh học cách điều tiết cảm xúc, không còn bộc phát hay là cáu gắt trên radio. Anh nói ít đi, lắng nghe nhiều hơn và để hành động lên tiếng. Bởi anh hiểu rằng không ai có thể cứu anh ngoài chính anh. Rồi Mercedes tung ra bản nâng cấp lớn giữa mùa 2025. Tuy đội vẫn chưa hoàn hảo, nhưng Russell biết rằng cơ hội này không đến lần thứ hai. Từ chặng đua đó, anh bắt đầu lột xác. Từng vòng, từng chặng, anh lái với phong độ ổn định đáng kinh ngạc. Và rồi ở Canada, anh giành chiến thắng đầu tiên. Không ai còn nói Russell ăn may. Anh chiến thắng nhờ bản lĩnh. Rồi tới Singapore vừa qua, đó là điểm bùng nổ. Sau cú va chạm nhẹ ở vòng luyện tập, Russell bình thản bước vào ngày phân hạng. Anh giành pole từ tay Verstappen, rồi giữ vị trí dẫn đầu trọn vẹn cả chặng. Một màn trình diễn gần như hoàn hảo, thứ khiến cả paddock phải cúi đầu thừa nhận. Nhưng chớ trêu thay, dù chiến thắng, Russell vẫn không được mọi người yêu mến. Người ta bảo anh là khô khan, thiếu cá tính và nói chuyện như robot. Anh không hào nhoáng như Leclerc, không thân thiện như Norris, không bốc đồng như Verstappen. Russell giống kiểu người luôn, đúng giờ, luôn lịch sự và luôn làm đúng. Nhưng chẳng bao giờ được đầy đủ yêu thương. Thế nhưng, chính cái tính robot ấy lại là thứ giúp anh tồn tại. Trong thế giới F1, nơi một sai lầm nhỏ cũng đủ giết chết sự nghiệp, sự lạnh lùng và kỷ luật của Russell chính là vũ khí mạnh nhất. Anh không cần ồn ào, anh chỉ cần tiến lên. Từng bước một, tuy chậm nhưng mà chắc. Ngày nay, người ta có thể yêu hoặc ghét, nhưng không ai có thể phủ nhận rằng Russell xứng đáng với mọi cơ hội mà anh đang có. Một tay đua mà có thể bạn không thích, nhưng đáng phải tôn trọng. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo của F1.